Chào các bạn, rất vui các bạn đã quay trở lại kênh của mình. Ngày hôm nay thì tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn một cái nước uống giảm cân rất hiệu quả, không cần ăn kiêng và cũng không cần tập thể dục. Đầu tiên các bạn hãy chuẩn bị cho mình 2 quả chanh. Sau đấy các bạn hãy vắt lấy nước cốt. Chúng ta đã có nước cốt chanh. Vỏ chanh các bạn hãy thái. Sau đấy chúng ta sẽ cho vỏ. Trong công thức này chúng ta sẽ sử dụng bột quế các bạn nhé. Bột quế có tính rất là nóng cho nên là chúng ta chỉ sử dụng một chút bột quế. Các bạn hãy sử dụng bột nghệ. Một thìa bột nghệ. Những bạn nào bị đau dạ dày nhiều chúng ta có thể sử dụng đến 2 thìa bột nghệ các bạn nhé. Tiếp theo chúng ta hãy cho 1 cốc nước. Và chúng ta đun hỗn hợp trên bếp 10 phút các bạn nhé. Các bạn để trên bếp và đun sôi 10 phút. Khi nước đã trở lên ấm ấm rồi thì chúng ta sẽ lọc. Các bạn hãy lọc ra cốc. Tiếp theo chúng ta sẽ cho thêm 1 thìa mật ong. Và đây là nước chanh. Nếu như bạn nào mà không bị đau dạ dày thì các bạn hãy cho 1 nửa chỗ này. Còn các bạn mà bị béo bụng nhiều, mỡ dày và béo lâu năm thì chúng ta sẽ cho hết chỗ nước chanh này vào. Rồi, vậy là chúng ta đã có một cốc nước uống để giảm béo và giảm mỡ bụng cực kỳ hiệu quả các bạn nhé. Các bạn hãy uống khi nước nó còn đang rất ấm. Khi nước còn ấm các bạn hãy uống vào trước bữa ăn sáng từ 20 đến 30 phút. Và các bạn hãy uống liên tục như vậy trong vòng từ 7 ngày cho đến 10 ngày, 15 ngày. Thì trong những ngày đầu thì lượng mỡ của chúng ta giảm đi rất là hiệu quả luôn. Và các bạn hãy thực hiện liên tục như vậy cho đến khi các bạn đạt được số cân như ý. Một ngày các bạn hãy uống 1 cốc này. Còn bạn nào mà béo bụng, béo nhiều, bạn nào béo phì thì hãy uống 1 ngày 2 cốc này để đạt được cái kết quả tốt nhất. Video của mình kết thúc ở đây rồi. Các bạn đừng quên like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé các bạn. Tạm biệt các bạn, chúc các bạn thành công. Tạm biệt các bạn, bye bye.